Hi there, you're learning grammar on Learning English Shame. Xin chào các bạn đang tự học ngữ pháp tiếng Anh trên kênh Learning English Shame. Và chuyên đề mà chúng ta đang theo dõi đó là part of speech, nghĩa là chuyên đề về loại từ. Hôm trước thì chúng ta đã cùng tìm hiểu về những điều cơ bản trong ngữ pháp tiếng Anh về noun. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu qua một điểm ngữ pháp tiếng Anh cơ bản khác nhưng cũng rất quan trọng trong tiếng Anh, đó là verb hay còn gọi là động từ. Một điều cần lưu ý đó là chỉ với verb và noun chúng ta có thể viết gần như tất cả những cái simple sentence, tất cả những loại câu đơn trong tiếng Anh. Cho nên phần noun và verb rất quan trọng, các bạn hãy chú ý nhé. Alright, vậy thì trong chuyên đề ngữ pháp cơ bản ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về verb với hai góc độ cơ bản. Đó là thứ nhất, chúng ta sẽ tìm hiểu về kind hay còn gọi là loại. Chúng ta sẽ tìm hiểu về những loại verb có trong tiếng Anh. Và thứ hai, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về sentence, nghĩa là cách sử dụng verb để viết câu. Và tất nhiên là làm sao để luyện tập và sử dụng nó trong giao tiếp cũng như trong văn viết. Alright, đầu tiên về loại thì động từ sẽ được chia làm 3 loại chính. Thứ nhất đó là transitive verb hay còn gọi là ngoại động từ. Thứ hai đó là intransitive verb hay còn gọi là nội động từ. Và thứ ba đó là linking verb. Wow, trong tiếng Việt không có nha. Rồi bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem thế nào là transitive verb và thế nào là intransitive verb nhé. Transitive verb là những loại động từ mà nó sẽ đi với object, nó sẽ đi với tân ngữ. Trong khi đó thì intransitive verb là những loại động từ không thể đi với object, không thể đi với tân ngữ. Ví dụ như khi chúng ta nói hôn thì phải là hôn ai, hôn cái gì, đúng không nào? Khi chúng ta nói ôm sẽ là ôm ai, ôm cái gì, đúng không nào? Ví dụ như khi chúng ta nói tấn công, attack thì sẽ là attack ai, attack cái gì, đúng không nào? Trái lại với intransitive verb không đi với object, ví dụ như là hít thở, breathe, chúng ta không thể thở ai, thở cái gì được, không đúng nào? Ví dụ như là sleep, chúng ta không thể nói là ngủ ai, ngủ cái gì, đúng không nào? Và ví dụ như là go, chúng ta không thể nói là go ai, go cái gì. Rồi vậy thì cái cách rất cơ bản để phân biệt được nó là transitive verb hay intransitive verb thì các bạn chỉ việc dịch nghĩa nó và tự hỏi rằng cái động từ này có tác động lên ai, có tác động lên cái gì hay không. Nếu có, nó sẽ là transitive, ngoại động từ, và nếu không, nó sẽ là intransitive, nội động từ. Thì hãy ví dụ sau chúng ta có chữ I hug, đó là tôi ôm. Ôm ai, ôm cái gì chứ? Vậy nếu chúng ta nói hoặc ghi I hug không thì chúng ta sẽ có một câu sai ngữ pháp tiếng Anh. Tuy nhiên nếu như chúng ta nói là I hug her, tôi ôm cô ta, đây là một cái transitive verb, thành ra chúng ta sẽ phải đi với object. I hug her là một câu hoàn toàn chính xác. Bây giờ sang intransitive verb nhé. Giả sử chúng ta có một câu đó là I go. Yeah, go, đi là một cái intransitive verb. Nó sẽ không đi với một cái object nào hết, không đi với một cái tân ngữ nào hết. Thành ra chúng ta nói I go là hoàn toàn chính xác. Nhưng mà nếu chúng ta muốn thêm địa điểm thì sao? Chúng ta muốn nói là đi đến trường chẳng hạn. Nếu chúng ta nói I go school thì chúng ta đã có một cái câu sai rồi. Bởi vì I go là intransitive verb, nó không đi với tân ngữ. Chúng ta lại nói I go school là sai hoàn toàn, tôi đi trường đâu phải đâu. Chúng ta phải sửa sai, chúng ta phải biến school thành một cái trạng ngữ chỉ nơi chốn. Trong tiếng Anh là preposition, chỉ nơi chốn. Và chúng ta sẽ có một câu đó là I go to school là một câu chính xác. Alright, vậy thì khi chúng ta học một từ mới và chúng ta tra từ điển và chúng ta thấy nó ghi là transitive verb thì chúng ta sẽ biết là bắt buộc phía sau mình phải cho một cái object. Tuy nhiên nếu chúng ta học một từ mới mà chúng ta thấy nó ghi là intransitive verb thì mặc dù chúng ta dịch ra tiếng Việt có thấy nó có vẻ là đi được với tân ngữ đi chăng nữa, chúng ta cũng nhất khoát không được thêm object vào phía sau, bởi vì nó là intransitive verb mà. Rồi còn trong điều kiện chúng ta muốn thêm thời gian nơi chốn với nhiều mục đích thì chúng ta sẽ dùng preposition giới từ. Chúng ta sẽ học nó sau. Rồi bây giờ chúng ta qua tới linking verb. Linking verb là gì? Linking verb là những thằng verb dùng để nối cái gì? Nối giữa subject và thứ bổ nghĩa cho subject. Thứ bổ nghĩa cho subject chúng ta tạm gọi nó là complement ha, complement. Rồi khi chúng ta có một cái subject và chúng ta muốn có một thằng bổ nghĩa cho subject thì chúng ta sẽ cần phải nối nó lại bằng một cái nhóm verb người ta gọi là linking verb. Ví dụ như chúng ta muốn nói là anh ta tốt, chúng ta không thể nói là he good mà chúng ta phải nói là he is good. Alright, thì cái chữ is ở đây nó đang làm vai trò nối giữa subject với complement. Cũng tương tự chúng ta có câu là he a teacher, anh ta là một giáo viên. Chúng ta không thể nói là he a teacher được, chúng ta phải nói là he is a teacher. Okay, vậy thì khi chúng ta có một subject và chúng ta có một thằng bổ nghĩa cho subject, chúng ta sẽ cần một nhóm verb kết nối lại. Nhóm verb này gọi là linking verb. Okay. Nói một chút xíu, cái thằng bổ nghĩa cho subject nó có thể là noun, nó có thể là adjective ha. Chúng ta gọi nó là complement. Okay. Tuy nhiên thì linking verb không chỉ bao gồm những động từ to be như am, is, are, was, were các thứ đâu các bạn. Linking verb gồm khá là nhiều từ.
Tuy nhiên thì chúng ta chỉ cần nhớ một số cái động từ hay sử dụng thôi. Ví dụ như là nhóm về động từ to be, am, is, are, was, were. Nhóm động từ diễn tả sự thay đổi, trở nên, become, turn, get, go. Tất cả chúng nó đều có một cái nét nghĩa chung, đó là trở nên ha. Và một nhóm khác đó là nhóm keep, stay, remain. Nhóm linking verb này thì mang nghĩa là giữ một trạng thái, duy trì một trạng thái ha. Alright, có lẽ các bạn nên pause và ghi chú lại những cái nhóm động từ này ha. Đây là một số cái động từ khá được sử dụng trong giao tiếp như trong văn viết, và nó là một số cái linking verb hay sử dụng. Ok, và đó chính là phần lý thuyết của phần verb. Verb chúng ta chia làm 3 loại chính, 3 kinds, đó là transitive verb, là verb cần đi với object, intransitive verb, verb không được đi với object, và linking verb, verb dùng để nối thằng subject với thằng bổ nghĩa cho subject lại với nhau, là complement. Hồi nãy thầy có nói là khi chúng ta biết được giữa noun và verb thì chúng ta có thể sử dụng nó để viết gần như là bất kỳ câu đơn nào trong tiếng Anh, đúng không nào? Rồi, bây giờ chúng ta hãy cùng xem qua nhé. Vậy thì khi chúng ta học về noun là chúng ta đã viết được một cái thứ gọi là subject. Bây giờ chúng ta học về verb thì chúng ta đã có được gần như là tất cả của câu rồi. Chúng ta cần thêm một thứ phía sau verb nữa. Nếu như verb đó là transitive verb thì chúng ta sẽ cho nó thêm một cái object. Cái object này cũng là noun luôn. Ví dụ như chúng ta có câu đó là I kiss him, subject I, verb kiss, transitive đấy, và object him. Intransitive verb sẽ không đi với object nào. Ví dụ như chúng ta có câu là I go, và chúng ta có complement là noun adjective bổ nghĩa cho subject đấy. Ví dụ như câu là I am fine, she is beautiful. Alright, fine và beautiful là adjective đang bổ nghĩa cho subject. Okay, đây là câu đơn ha, những thành phần rất quan trọng, rất cơ bản trong tiếng Anh. Chỉ cần có một cái danh từ phía trước, sau đó là một cái động từ, và tùy theo cái động từ chúng ta sẽ có một cái thành phần phía sau hoặc không có một thành phần phía sau. Okay, tùy theo ý tưởng, tùy theo ý mà chúng ta muốn diễn đạt. Đây là câu đơn trong tiếng Anh rồi các bạn ạ. Qua bài này thì các bạn có thể diễn đạt gần như tất cả những cái ý mà các bạn muốn nói rồi. Sau bài này chúng ta sẽ cố gắng làm sao cho cái việc diễn đạt nó trở nên thuận tiện hơn, hay hơn. Nhưng mà cơ bản trong tiếng Anh nó chỉ gồm noun và verb thôi. Các bạn hãy chú ý thật kỹ hai thành phần này trước khi đi qua bất kỳ một điểm ngữ pháp nào nhé, nếu như bạn đang học tiếng Anh lần đầu tiên. Right, vậy thì bây giờ chúng ta đã kết thúc phần theory, phần lý thuyết. Bây giờ chúng ta hãy cùng áp dụng nó vào trong việc thực hành, phần practice nhé. Để practice thì chúng ta nên có một cái cốt truyện trước đã. Ví dụ như câu chuyện rùa thỏ nha. Đầu tiên thầy sẽ dùng Google Translate để tìm tất cả những từ vựng thầy không biết. Ví dụ như con rùa, turtle, con thỏ, rabbit, cuộc đua, race, chiến thắng, win, thua, lose. Và sau khi thầy có tất cả những từ vựng mà thầy cần để viết câu chuyện rùa và thỏ thì thầy sẽ bắt đầu viết câu chuyện này ha. Bây giờ thầy sẽ sắp xếp ý trước, sắp xếp ý rất đơn giản thôi. Con rùa và con thỏ nó đua này, turtle and rabbit race. Con thỏ thì lười biếng, con thỏ ngủ. Con rùa thì chạy, con thỏ thì thức dậy, nhưng mà con thỏ thua cuộc đua này. Alright. Sau khi thầy có những câu cơ bản rồi, thầy sẽ vận dụng những điểm ngữ pháp đó giờ học. Các bạn nên xem lại bài now ha. Bây giờ chúng ta có chữ turtle là một danh từ đếm được countable và nó là singular, số ít. Tại ra chúng ta không thể cho nó đứng một mình, mà bắt buộc chúng ta phải thêm determiner, nghĩa là and the vào. Và trong trường hợp này, turtle không xác định là con rùa cụ thể nào, thành ra thầy sẽ dùng là chữ a turtle. Thầy nói lại một lần nữa nha, những bạn nào chưa xem now thì các bạn hãy xem qua nhé. Nó rất là quan trọng, nó không khó đâu, rất dễ, nhưng mà nó rất là quan trọng, các bạn xem qua nha. Rồi, vậy thì câu này sẽ sửa thành a turtle and a rabbit race. Okay, tại hai đứa thành ra verb sẽ không thay đổi, verb sẽ giữ nguyên. Và race đó là đua, nó là intransitive verb, thành ra thầy sẽ cho nó đứng một mình. Rồi, câu hoàn chỉnh. Tiếp tục, mình có chữ rabbit lazy, con thỏ nó lười. Lazy này tra từ điển ha, phải tra từ điển nha. Tra từ điển thì thầy biết lazy là adjective, mà adjective này đang bổ nghĩa cho rabbit, thành ra không thể nào mà cho nó đứng yên một mình được, thì phải có cái linking verb chính giữa. The rabbit is lazy. Tại sao the rabbit đấy ở trên mà ở dưới the rồi? Vì ở trên chúng ta đề cập lần đầu, không ai biết con thỏ nào hết. Nhưng mà ở dưới đây chúng ta đề cập lần thứ hai rồi, người ta sẽ biết đây là con thỏ ở phía trên. Thành ra chúng ta dùng chữ the, nghĩa chúng ta đã xác định rồi. Rồi lại tiếp tục, chúng ta có rabbit sleep. Bây giờ sleep là ngủ, nó là intransitive verb. Vậy thì thầy chỉ việc viết là the rabbit sleep thôi. Ok, và thầy sẽ thêm s bởi vì the rabbit là danh từ đếm được số ít. Okay. Ở phần now thì chúng ta nói rồi ha, danh từ đếm được số ít sẽ đi với singular verb là verb thêm s. Ở đây chúng ta đang viết thì hiện tại đơn ha. Thì hiện tại đơn thì chúng ta sẽ đề cập tiếp, nhưng mà hiện tại các bạn cứ nhớ là khi mà subject số ít thì
động từ verb sẽ thêm s hoặc es, còn số nhiều thì không. Trở lại, the total runs, con rùa chạy, con rùa này cũng đã xác định thành ra the total, và số ít thành ra verb thêm s, runs, the total runs. Tiếp tục, the rabbit wakes up, và cuối cùng chúng ta có the rabbit loses the race. Race có xác định cuộc đua, có xác định phía trên thành ra chữ the rabbit là số ít thành ra verb thêm s, loses the race. Ok, và sau khi ghi câu chuyện này xong thì đừng dừng lại ở đó, các bạn hãy cố gắng record nó lại, ghi âm nó lại. Để làm gì? Thứ nhất là chúng ta luyện pronunciation, luyện sai cũng được các bạn ạ, nhưng mà chúng ta luyện đọc cho quen mồm, cho quen những cái âm thanh. Sau này chúng ta sẽ luyện cách làm sao cho chính xác sau. Suy cho cùng thì đâu phải ai cũng đọc chính xác được, ngay cả tiếng Việt cũng vậy mà. Và cái việc thu âm này cũng sẽ giúp chúng ta học từ vựng mới nha, cũng như là nhớ ngữ pháp. Và đây là cái cách mà thầy hay sử dụng, thầy cũng đã dạy khá nhiều bạn và nhờ vào cái cách này mà nó cũng khá hiệu quả. Bây giờ các bạn chỉ phải nghĩ tới một câu chuyện cổ tích nào đó thôi, ví dụ như là chuyện Tấm Cám này, ví dụ như là chuyện Thạch Sanh Lý Thông này. Hãy nghĩ là cốt truyện trước, sau đó viết câu, viết rất là đơn giản thôi, đừng thêm nguyên nhân, mục đích, lý do gì hết. Cứ viết chỉ cần subject verb thôi. Right. Rồi sau khi mà các bạn viết quen rồi, các bạn cảm thấy oh yeah, mình quen rồi, khoảng chừng 2-3 câu chuyện là các bạn quen rồi, thì lúc này mình sẽ nâng cao cái câu của mình lên, làm cho câu mình hay hơn bằng cách thêm adjective, thêm adverb, preposition gì đó mà chúng ta sẽ học vào mỗi thứ Bảy hàng tuần trên kênh Learning with Shame. Và đây là tất cả những gì chúng ta cần nhớ về verb, động từ trong ngữ pháp cơ bản tiếng Anh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Learning with Shame về chuyên đề ngữ pháp cơ bản Basic Grammar. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ Bảy hàng tuần trên kênh Learning with Shame để học thêm về ngữ pháp tiếng Anh nhé.